Sushi, sashimi, sakura là những điều rất quen thuộc khi nhắc về Nhật Bản. Từ những thành phố hiện đại với những tòa nhà chọc trời cao chót vót cho đến những ngôi làng cổ kính, từ những ngọn núi lửa phủ đầy tuyết trắng cho đến rừng hoa anh đào tràn ngập sắc xuân. Nhật Bản là nơi mà hiện đại và truyền thống giao nhau một cách kỳ diệu, gây tò mò và khiến cho mọi người trên thế giới ao ước được một lần ghé thăm, và trong đó có Quý. Và chỉ ít phút nữa thôi, Quý sẽ cùng với các bạn, chúng ta sẽ cùng nhau đến với hành trình để khám phá Nhật Bản. Hành trình của Quý kéo dài 15 ngày, đi qua 9 tỉnh thành bao gồm Tokyo, Kanagawa, Hokkaido, Aichi, Okayama, Hiroshima, Fukuoka, Osaka và cuối cùng là Kyoto. Quý sẽ cố gắng trải nghiệm những điều độc đáo mới lạ trong chặng hành trình, và hãy cùng Quý, chúng ta sẽ cùng nhau dạo chơi ở đất nước tuyệt vời này. Khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh. Vì là chuyến du lịch tiết kiệm cho nên như thường lệ, Quý đã chọn hãng hàng không Vietjet Air với giá vé 2 chiều là 5 triệu, đã bao gồm 20 kg hành lý ký gửi và chọn chỗ ngồi miễn phí. Và trải qua hành trình bay hơn 5 tiếng cùng với 2 tiếng chênh lệch múi giờ giữa Nhật Bản và Việt Nam thì Quý đã đến Tokyo vào lúc 1 giờ sáng. Bay sang Tokyo thì có hai cái sân bay, một là sân bay Narita ở tỉnh Chiba. Nó ở khá xa Tokyo cho nên sẽ mất rất nhiều thời gian để mà di chuyển. Cho nên Quý chọn bay đến sân bay Haneda, gần, đỡ tốn thời gian di chuyển và tiết kiệm được chi phí đi tàu điện về trung tâm. Nói xíu về sân bay Haneda thì rất bự, diện tích gần 5.300 hectare. Và sân bay này được xây dựng từ năm 1931 và phục vụ cho các chuyến bay nội địa của Nhật Bản trong nhiều năm. Và với cơ sở hạ tầng hiện đại và dịch vụ tốt thì Haneda là một trong những sân bay quốc tế hàng đầu thế giới. Và sân bay Haneda có hệ thống giao thông công cộng và taxi tiện lợi để chúng ta dễ dàng di chuyển đến Tokyo và các khu vực lân cận. Tuy nhiên thì Quý không đi taxi vì rất mắc, nên Quý sẽ chọn đi tàu monorail hoặc KQ Line. Nhưng mà sự đau khổ ập đến vào lúc này, vì khi sau 12 giờ đêm thì không còn chuyến tàu nào hoạt động và phải chờ đến hơn 5 giờ sáng để có chuyến tàu đầu tiên. Và tình huống này thì chịu thôi, thì lúc ở Việt Nam là nghiên cứu không biết nên lỡ săn vé máy bay rồi. Và nói chung là mình phải có sự đánh đổi, vé máy bay giá rẻ thì khung giờ xấu. Nhưng tuy nhiên Quý sẽ có trọn vẹn được hơn 15 ngày ở Nhật Bản. Không giống như sân bay ở Việt Nam là sau khi bước qua cổng kiểm tra an ninh thì vật giá đồ ăn và thức uống bên trong leo thang tột cùng, thì ở sân bay ở Nhật Bản có những cái siêu thị tiện lợi giá như ở ngoài, cho nên là mình cũng thoải mái khi mà mua đồ ăn uống. Và đến Nhật Bản thì chúng ta phải làm quen với 3 thứ gắn liền trong suốt hành trình. Thứ nhất đó chính là tiền xu, được sử dụng trên hầu khắp các mặt trận. Thứ hai đó chính là máy bán nước tự động, ở Nhật gọi là Jido Hanbaiki. Độ phủ của máy bán nước là ở khắp nơi, rất tiện để mà mình ghé mua. Và thứ ba là máy bán vé tàu, vì mình phải di chuyển rất là nhiều ở trong nội thành. Thì Quý vừa mới trải qua một cái hành trình bay hơn 5 tiếng đồng hồ và hiện tại Quý đang có mặt ở sân bay Haneda, là một trong hai sân bay lớn nhất của Tokyo. Và do là Quý bay cái chuyến giá rẻ cho nên là bây giờ hiện tại đang là 2 giờ sáng và không còn một cái chuyến tàu nào để mà về lại trung tâm hết, cho nên là tối nay là Quý bắt buộc Quý phải ngủ lại sân bay này rồi. Và bây giờ đang rất là buồn ngủ luôn, phải đi kiếm một chỗ nào đó để mà ngủ thôi. Nhưng mà giờ này thì ai cũng buồn ngủ như mình, cho nên là những cái ghế đều đã có những tấm lưng tựa vào. Đang buồn ngủ mà phải đi lòng vòng để kiếm chỗ ngủ nữa. Và đi một lúc thì cũng may mắn kiếm được cái ghế trống và phải nằm vô ngủ liền thôi. Ngủ dậy rồi thì mình bắt đầu hành trình. Nói là ngủ thôi chứ thực sự là chớp mắt được khoảng tí xíu à. Bây giờ thì mọi người đã bắt đầu xếp hàng mua vé để đi chuyến tàu monorail đầu tiên, khởi hành vào lúc 5 giờ 18. Giá vé là 500 yên. Thời điểm mình đi thì tỷ giá 1 yên là 165 đồng, cho nên 500 yên là khoảng 82.000 tiền Việt đó các bạn. Ở ga chờ tàu ở sân bay thì có một điểm có view khá là đẹp và dành cho mấy bạn thích chụp hình. Riêng mình thì mình rất là buồn ngủ cho nên tới đây quay tí xíu thôi. Tàu đã tới rất đúng giờ và bên trong rất là vắng vì đây là chuyến tàu đầu tiên. Thì mặc dù Quý đã từng đi tàu điện ở Đài Loan rồi, nhưng mà vẫn rất bỡ ngỡ với cái tàu monorail này, đặc biệt là chỗ để hành lý. Thì trải qua khoảng 40 phút thì mình cũng đã tới trung tâm Tokyo. Thì để di chuyển ở trong trung tâm Tokyo thì chủ yếu cũng đi bằng tàu điện. Tùy thuộc vào vị trí khách sạn và chỗ đi chơi thì chúng ta sẽ chọn đi các tuyến đường cho phù hợp. Và ở Tokyo thì có hai hệ thống tàu chính. Thứ nhất là tàu JR gồm có Yamanote Line, Chuo Line và Sobu Line. Trong đó thì tuyến Yamanote là thông dụng nhất và đi qua được nhiều địa điểm chính của Tokyo như Shinjuku, Shibuya, Ueno, Ikebukuro và ngoại thành Tokyo. Hệ thống tàu thứ hai đó chính là tàu điện ngầm Tokyo Metro. Các tuyến đường của nó rất khủng khiếp, nó gồm có 13 tuyến khác nhau và đi qua hầu hết các tuyến đường trong nội thành. Và lời khuyên dành cho các bạn là chúng ta nên lên kế hoạch những địa điểm cần đến trên Google Maps, kết nối các địa điểm và tìm hướng dẫn di chuyển trên Google Maps luôn. Rất chính xác và hầu như không hề có sai sót. Trong trường hợp sợ đi nhầm và phải đi nhiều chuyến tàu, sợ tốn tiền thì các bạn có thể mua vé tàu điện trọn gói không giới hạn số lần di chuyển trong ngày như Quý. Vừa rẻ vừa tiện lợi vì khỏi phải mất công mua vé từng chặng. Và bây giờ thì về cất đồ, tắm rửa và lên đường đi chơi thôi.
Sáng nay thì chắc mọi người đã đi làm cho nên đường xá nó khá là vắng vẻ, và ở đây có một biển báo có ghi bằng tiếng Việt là đi bộ không được hút thuốc. Đây là nguyên tắc ở Nhật Bản, không được hút thuốc ở nơi công cộng mà chỉ được hút thuốc ở những nơi được cho phép. Và điểm đến đầu tiên trong hành trình khám phá Nhật Bản, Quý sẽ đưa các bạn đến với một nơi rất là nổi tiếng, đó chính là Hoàng cung Tokyo. Nơi này chính là nơi mà các thành viên trong gia đình hoàng gia sinh sống. Và vì vậy cho nên là mình không có vào phía bên trong nếu mà mình tham quan được, mà mình chỉ có thể mình tham quan ở phía bên ngoài thôi. Tuy nhiên thì trong một năm mình sẽ có 2 ngày, đó chính là đầu tiên là ngày đầu năm và cái thứ hai là ngày sinh nhật của hoàng đế. Thì tất cả những vị khách hoặc là người dân ở Nhật Bản có thể vào phía bên trong để mà tham quan ở khuôn viên bên trong, cũng như là gặp mặt các thành viên trong gia đình hoàng gia. Và bây giờ thì chúng mình sẽ cùng nhau đi khám phá nha. Đi thôi! Cung điện này được xây dựng trên thành Edo với tổng diện tích lên đến 7.4 km² và được bao bọc bởi những hào nước và bức tường đá. Nơi đây thuộc vùng Chiyoda, thủ đô Tokyo, và là nơi ở của thiên hoàng từ năm 1869 cho đến nay. Cung điện gồm khu quảng trường phía trước nơi làm việc của chính phủ, khu hoàng cung là nơi ở của thiên hoàng, nơi này thì không vào được, khu phía bắc Kitanomaru, nơi tổ chức sự kiện với những bảo tàng nổi tiếng, và khu vườn phía đông East Garden gồm khu vườn thượng uyển và tàn tích lâu đài Edo. Và quý sẽ tham quan khu vực này. Quý vào trong thông qua cổng Otemon. Đây chính là cổng chính của lâu đài Edo, và trong thời Mạc Phủ Tokugawa, trị vì năm 1603 cho đến năm 1867, cổng Otemon đóng vai trò là cổng chính của lâu đài Edo và được sử dụng bởi tướng quân và các lãnh chúa phong kiến. Cánh cổng được xây dựng lại vào năm 1967 sau khi bị phá hủy trong một cuộc không kích trong Thế chiến thứ hai, và sinh vật biển thần thoại trang trí bên cạnh tấm bảng này là từ mái của cánh cổng ban đầu, nơi nó đóng vai trò như là một lá bùa để mà chống lại lửa. Khác với một Tokyo hiện đại Sobo thì chúng ta sẽ cảm nhận được một sự khác biệt rõ rệt ở bên trong khuôn viên hoàng cung Tokyo. Rất thoáng đãng, nhiều cây cối. Ở không gian cây xanh tươi tốt này có rất nhiều bóng râm mát mẻ và bãi cỏ rộng lớn, rất hoàn hảo để thư giãn và gợi nhớ về nét truyền thống của thời Edo. Bên trong khuôn viên thì khá vắng khách du lịch, vì đa phần mọi người nghĩ rằng toàn bộ cung điện hoàng gia sẽ không được mở cho tham quan, nhưng thực tế thì vẫn có thể tham quan được một phần rất rộng lớn. Lưu ý thì thời gian mở cửa của cung điện là từ thứ Ba cho đến thứ Bảy, từ 9 giờ cho tới 16 giờ 30. Để hiểu về lịch sử của hoàng cung Tokyo, chúng ta cần quay trở lại thời kỳ Edo được bắt đầu bởi Tokugawa Ieyasu vào năm 1603. Trước đây và cho đến tận cuối thời kỳ Edo, hoàng gia Nhật Bản vẫn đang cư trú tại Kyoto, cố đô của Nhật Bản. Tuy nhiên, gia đình Tokugawa thì lại cư trú ở Edo, và Edo trở thành trung tâm kinh tế và chính trị mới của Nhật Bản. Tokugawa bắt đầu mất đi ảnh hưởng và quyền lực vào cuối thế kỷ 18, và vào năm 1868, sau hơn 260 năm cai trị, thì mạc phủ Tokugawa cuối cùng cũng đã bị lật đổ. Điều này được gọi là cách mạng Minh trị, và sau cách mạng Minh trị thì hoàng gia Nhật Bản chính thức chuyển vào hoàng cung Tokyo vào năm 1869. Tòa nhà ban đầu của cung điện hoàng gia đã không may bị phá hủy trong Thế chiến thứ hai, nhưng sau đó là được khôi phục lại hoàn toàn theo phong cách gần giống với nguyên bản. Đi một tí xíu thì chúng ta sẽ gặp tàn tích của lâu đài Edo. Ở phía bắc của tàn tích lâu đài Edo đó chính là Tensudai, hay còn gọi là chân tháp chính ở trung tâm lâu đài. Và tòa tháp này có độ cao là 51m, được cho là cao nhất cả nước. Tuy nhiên thì nền đá còn lại ngày nay thì chỉ cao 11m thôi, chạy từ đông sang tây 41m và 45m từ bắc xuống nam. Tensudai thì mở cửa cho mọi người leo lên đỉnh và ngắm cảnh. Người ta nói rằng bản thân hoàng gia thì cũng thích đi dạo quanh khu vườn, và đây là đài quan sát toàn cảnh, có thể nhìn ra khu rừng tự nhiên mà cố hoàng đế đã tái tạo. Một điểm lưu ý cho các bạn là khi các bạn vào hoàng cung Tokyo thì mặc dù là ở bên trong nó có những cái bản đồ rồi, tuy nhiên là mấy bạn hãy cố gắng chụp lại cái bản đồ để mà mình định vị được đi cho chính xác. Tại vì quý đi ở đây một hồi quý cứ bị đi lòng vòng hoài đi rất là lâu mới qua được tới khu vườn thượng uyển. Khu vườn thượng uyển này ban đầu được xây dựng vào năm 1632 bởi nghệ sĩ Kobori Enshu, và đáng buồn thay thì một trận hỏa hoạn đã phá hủy khu vườn vào giữa thế kỷ 19 và nó đã được xây dựng lại vào năm 1968. Khu vườn này là đại diện của đất nước Nhật Bản. Nó chứa các cây từ mọi tỉnh ở Nhật Bản với tổng số hơn 260 cây thuộc 30 giống. Và nếu đi vào đúng mùa hoa thì khu vườn này có cánh đồng hoa diên vĩ, hoa hướng dương và hoa đỗ quyên nở rộ. Và đặc biệt là vào mùa xuân, nơi đây là một nơi lý tưởng để ngắm hoa anh đào, một loài quốc hoa của Nhật Bản và rất là nổi tiếng trên thế giới. Và ở đây thì có một cái ao chảy qua khu vườn, trong đó có các coi ve dài được lai tạo đặc biệt cho khu vực này. Chia tay với hoàng cung Tokyo, Quý sẽ đưa các bạn đến với địa điểm tiếp theo. Chắc chắn các bạn cũng sẽ ứa òa vì vẻ đẹp của nơi này. Nhưng trước tiên thì Quý sẽ cần phải di chuyển đến đó, thì sẵn tiện cho Quý giới thiệu với các bạn một chiếc thẻ thần kỳ, đó chính là thẻ IC Card. Đây là một loại thẻ rất tiện lợi, có thể dùng để di chuyển ở khắp các chuyến tàu và xe buýt ở toàn Nhật Bản. Và hầu như trạm ga tàu nào cũng có bán cái thẻ này, và giá nó cũng rất rẻ, nên nó chỉ có mấy chục ngàn tiền Việt thôi. Còn riêng Quý thì Quý đi mượn thẻ của bạn để đỡ tốn tiền, và việc cần làm thì đơn giản, chỉ việc nạp tiền vào và quẹt thẻ ở lối ra vào.
Thẻ sẽ tự động trừ tiền dựa vào tuyến đường của quý đi. Và các bạn cũng có thể quẹt một cách tầm thường như thế này, hoặc liên kết với Apple Pay để mà quẹt sang chảnh như thế này. Và quẹt kiểu này thì nhìn mình giống người Nhật hơn, mặc dù mình mặc đồ hơi vàng. Và nơi quý đến là Art Aquarium Museum. Đây là bảo tàng thủy cung nghệ thuật Ginza. Bảo tàng này nằm ở tòa nhà Ginza Mitsukoshi thuộc quận Ginza. Đây là khu vực sầm uất của Tokyo và được công nhận là một trong những quận mua sắm sang trọng nhất trên thế giới. Khoe xíu vậy thôi thì quay về chủ đề chính. Thì lúc này là bạn nhân viên giúp mình mua vé ở máy bán vé tự động. Giá là 2.500 Yen, hơn 400.000 tiền Việt cho một vé. Giờ thì mình bỏ tiền qua đây, chờ vé xuất ra. Và giờ thì mình sẽ đi vào trong. Nó nằm ở tầng dưới nha các bạn. Hiện tại phía sau lưng quý là lối vào của Art Aquarium Museum. Thì bây giờ mình sẽ chuẩn bị vào trong nhé. Let's go. Và trong bảo tàng này có gì? Đó chính là một bộ sưu tập cá vàng vô cùng độc đáo. Những tác phẩm nghệ thuật sống động cùng với hiệu ứng ánh sáng kết hợp với nước, tạo nên một bầu không khí mê hoặc lòng người. Bảo tàng được thiết kế giống như một khu vườn truyền thống của Nhật Bản, cùng với ao và thác nước. Không gian được chia thành các khu vực khác nhau. Mỗi khu vực có chủ đề độc đáo riêng, đưa du khách vào vô số thế giới kỳ ảo. Và có rất nhiều tác phẩm nghệ thuật về cá vàng nằm rải rác trong bảo tàng, nhiều mà đến mức không thể đếm xuể. Ngoài cá vàng thì bảo tàng còn trưng bày các loài cá nước ngọt khác như là cá koi, cá chép và các sinh vật nước mặn như cá ngựa, sứa, cá hề và các rạn san hô. Điều đầu tiên đập vào mắt mình là một khung cảnh rất là lung linh và huyền ảo, với những ngọn đèn lồng cổ xưa làm sáng rực cả một góc bảo tàng và tạo ra một cảm giác tò mò đối với những thứ bên trong. Bước qua những ngọn đèn thì quý đến với hành lang cá vàng. Nơi đây là khu vực mà quý yêu thích nhất và cũng là khu vực mà quý dành nhiều thời gian nhất. Những cột cá vàng rất mê hoặc và tạo cảm giác mở ra một không gian vô tận. Thoạt nhìn thì các cột dường như mở rộng xuống phía dưới, nhưng thực chất đó chỉ là ảo ảnh do gương tạo ra. Tiếp theo là một bức tường với vô số bộ sưu tập các loại cá vàng khác nhau, được thiết kế tuy đơn giản nhưng mà rất tinh tế và làm nổi bật được các chú cá bên trong. Sau đó là đến khu vực thác cá vàng, một trong những khu trưng bày lớn hơn, chứa các bể hình chữ nhật nhiều tầng với dòng nước chảy nhẹ nhàng. Đây là một triển lãm mở và tương tác nên chúng ta có thể đi vào giữa các bể và quan sát cá vàng với cảm giác như là chúng ta đang ở trong bể cùng chúng. Tiếp nối với thác cá vàng đó chính là một nơi có tên là Show of Kinyo. Đây là phần duy nhất mà chúng ta có thể quan sát cá vàng bơi từ trên cao, và nếu kiên nhẫn thì chúng ta có thể có cơ hội nhìn thấy chúng nhô lên trên mặt nước. Đây là một bộ sưu tập khoảng 20 bể hình vuông nhỏ và xung quanh là những viên bi thủy tinh nhiều màu, kimono obi tuyệt đẹp. Và càng đi sâu tiếp tục vào bên trong, chúng ta có thể cảm nhận được quy mô ngày càng lớn, và Origami Room là một ví dụ tuyệt vời về điều đó. Bể cá khổng lồ này được lấy cảm hứng từ truyền thống origami của Nhật Bản, và cũng có những con cá origami làm bằng giấy treo xung quanh và chúng ta có thể đi dạo giữa đó. Rất đẹp và đang có rất là nhiều người chụp ảnh ở đây. Tiếp theo là Choshin-ryum tuyệt đẹp, dựa trên hệ thống chiếu sáng đèn lồng Matsuri truyền thống của Nhật Bản. Hai bên lối đi trung tâm được lót bằng những chiếc bát kiểu quả cầu thủy tinh lớn gắn trên bệ và được thiết kế để phóng đại những con cá khiến cho chúng trông to hơn, nhìn rất là kỳ diệu. Gần cuối là triển lãm khu rừng cá vàng. Nơi này có các bể hình ống kiểu cây tre với các ánh sáng xen kẽ màu trắng, xanh lá cây, hồng, đỏ, và mỗi bể sủi bọt bên trong và được xếp vây quanh bể cá xinh đẹp ở trung tâm. Nó được thiết kế giống như một khu rừng tre và là một không gian yên tĩnh, lung linh và thanh bình. Ở cuối thì chúng ta có một bộ sưu tập mặt nạ rất là thú vị. Ở bức tường này có khoảng cỡ hơn 60 chiếc mặt nạ lịch sử được bảo tàng đi sưu tầm khắp Nhật Bản. Và những chiếc mặt nạ này nó đã được sử dụng trong các nghi lễ theo thời gian. Một số trông khá ma quái và hình thù nó rất là kỳ dị. Và có thể nói bảo tàng thủy cung nghệ thuật Ginza là một điểm rất thú vị. Đây thực sự là thiên đường dành cho các bạn thích khám phá bảo tàng và có niềm đam mê sống ảo bất tận. Sự pha trộn độc đáo giữa nghệ thuật, thiết kế và những chú cá làm quý thực sự ngỡ ngàng và có một trải nghiệm khó quên. Đi chơi cũng khá mệt cho nên quý ghé vào một quán ăn bình dân để lót dạ. Quán này tên là Ichiyoshi Soba, chuyên về mì soba và udon. Và nếu các bạn để ý thì quán này chỉ có 1-2 chỗ ngồi thôi và đa phần là khách sẽ đứng ăn ngay tại quầy. Giá mì thì cố định và có rất nhiều topping để lựa chọn. Quý thì ăn một tô mì udon với bạch tuộc rất là ngon. Và tối hôm nay thì quý đang trên đường đến với Shibuya, là một cái khu phố ăn chơi rất là nổi tiếng của Tokyo bên cạnh Shinjuku.
Và hiện tại Quý thấy rất là đông người đang đến với khu phố này, và bây giờ Quý chuẩn bị quay cho mọi người xem đây. Là nơi hội tụ những trải nghiệm giải trí thú vị nhất ở Tokyo, Shibuya là trung tâm mua sắm và là khu vui chơi giải trí hàng đầu dành cho giới trẻ ở Nhật Bản. Và với tổng dân số là lên đến 200.000 người và diện tích lên đến 15 km2, khu vực này náo nhiệt suốt 24 giờ và không bao giờ tắt đèn. Và được mệnh danh là trung tâm thời trang và văn hóa dành cho thanh niên. Ở đây chúng ta có thể tìm thấy những xu hướng mới nhất về thời trang, giải trí của Nhật Bản. Và nếu tổng thể của Tokyo toát lên vẻ đẹp của một đô thị phát triển, thì Shibuya chính là một nơi tràn đầy năng lượng nhất của thủ đô xứ sở mặt trời mọc. Nổi tiếng nhất ở Shibuya phải kể đến đại lộ Shibuya. Đến đây chúng ta sẽ nhanh chóng cảm nhận được một không khí tràn đầy sức sống ở đại lộ lớn nhất nhì thế giới. Nơi này có thể dành cho 2.500 người đi qua cùng một lúc. Hiện tại là mình đang ở khu gì quên rồi nhỉ? Harajuku là một khu ăn chơi sầm uất của giới trẻ theo như nhỏ em của Quý nói. Quá là sầm uất luôn. Các thương mại là sẽ đóng cửa hết. Mấy giờ? Ở Nhật? Ở Nhật là từ 8 giờ trở đi. Tùy tòa nhà, nhưng mà thường là 7-8 giờ, có tòa nhà 8 giờ, có tòa nhà 9 giờ. Nhưng mà ở Shinjuku mặc dù là nơi sầm uất nhưng mà Takashimaya Shinjuku 7 giờ 30 là đóng cửa. Ủa đóng sớm vậy đó hả? Ồ, anh thấy thường là ở Việt Nam và trung tâm thương mại là thường là 10 giờ đêm mới đóng. Đa phần là như vậy luôn á. Ta cho Dozo. Giao hàng á hả? Giao hàng delivery. Ủa giao hàng bằng xe đạp á? Rồi. Anh tưởng chạy xe máy chứ. Không, xe đạp điện ấy. Người vào công ty trước mình ấy, người lớn của mình thì cách nói chuyện thì lúc nào mình cũng phải tôn trọng, cũng phải để ý cái tắc ấy. Kiểu người ta lúc nào cũng phải như là cái cảm giác giống như là đang làm việc ấy. Không được thoải mái. Hay là lúc muốn đi ăn cái gì đó thì cũng phải ưu tiên nhường cho mấy người đó trước. Vậy người ta cảm thấy không thoải mái. Kiểu như là lúc nào đó trong công việc thì người ta cũng đang nghiêm túc, nhưng người ta phải cố gắng sống với con người, không phải con của người ta. Cho nên là những cái ngày nghỉ của người ta đi thì người ta phải sống trong cái cuộc đời của người ta, đúng không? Kiểu như vậy. Nhưng bình thường nếu như mà không có cái gì liên quan thì người ta cũng chẳng ấy là không có xin những cái thông tin liên lạc của nhau đâu. Ghê vậy hả? Không có xin Facebook cái gì? Em làm nửa năm rồi nhưng mà cũng đó là trong việc xong thì thôi. Cũng không có. Ở đây người ta sẽ dùng like làm cái giống như Zalo của Việt Nam vậy đó, đúng không? Rồi xong mình nhắn tin thì nhắn qua đó. Nhưng mà người ta cũng không liên lạc. Đi một hồi thì Quý cần phải đi toilet tí xíu, thì Quý sẽ review cho các bạn nhà vệ sinh công cộng Nhật Bản là nó như thế nào nhé. Đi vào trong. Đây là lối vào các bạn. Đây, nam nữ nha, nam bên trái này. Hơi rác tí xíu nha. Đây, nhìn nó cũng rất là hoành tráng chứ bộ, nhưng mà hơi rác thôi. Hiện tại là Quý đang ở trong một quán ăn Nhật luôn đó các bạn. Hôm nay sẽ ăn một vài món linh tinh. Cái nào Coca vậy? Cái này đúng không? Cora. Cora là Coca hả? Cora. Ok. Ăn seaweed nha. Em gọi đi, seaweed đi, mấy cái lặt vặt đây được. Cái này là gà hả? Cái này gà Momo gà. Cái đùi đó. Còn cái bên Có chi rửa trên này, nó quét chi rửa. còn cái ở giữa. Cái này là khawa là da. Da gà không hả? Ủa 3 cây luôn hả? Cây gì nó? Một phần là một cây, một cây da đi với một cây thịt gà. Cái nào? Taco trong cái món takoyaki ở Việt Nam đó biết không? Nó nhiều vậy? Nhiều quá. Qua đó. Thôi, ăn cái món nhẹ luôn. Em ăn cái gì mà em coi em trước đi. Cái món này là cái món đặc trưng của Nhật Bản. Tên là gì vậy? Cái gì? Tomato. Hiyashi tomato. Là cái cà chua lạnh. Cà chua lạnh. Ăn với sốt mayonnaise. Và thế là hết một ngày đầu tiên ở Nhật Bản. Bây giờ thì Quý sẽ về nghỉ ngơi và hẹn gặp lại mọi người vào tập tiếp theo.